Nutifood, chuyên gia dinh dưỡng, tự hào là người dẫn đầu. Với triết lý kinh doanh, mỗi sản phẩm làm ra trước hết không phải tìm kiếm lợi nhuận mà để đáp ứng những nhu cầu dinh dưỡng bức thiết của cộng đồng, góp phần vào sự phát triển toàn diện về thể chất của người Việt. Nutifood tự hào là một trong ba công ty dinh dưỡng hàng đầu tại Việt Nam, luôn là đơn vị tiên phong, nghiên cứu và ra đời thành công nhiều sản phẩm dinh dưỡng. Trong đó phải kể đến Nutifood Pro Plus, được ra đời với niềm tin vững chắc, cải thiện thể trạng và tương lai của trẻ Việt. Bằng sự thấu hiểu nhu cầu dinh dưỡng và thể trạng đặc thù của trẻ em Việt, kết hợp cùng các khoa học dinh dưỡng tiên tiến của thế giới, Viện Nghiên cứu Dinh dưỡng Nutifood Thụy Điển NNRIS đã phát triển ra công thức FBI đề kháng khỏe tiêu hóa tốt, là nền tảng giúp trẻ tối ưu tiềm năng phát triển. Năm 2022, Nutifood Pro Plus được công nhận đạt thương hiệu quốc gia và tự hào là nhãn hiệu sữa trẻ em số 1 Việt Nam 3 năm liên tiếp. Đây là động lực để Nutifood tiếp tục cống hiến vì sức khỏe cộng đồng và đóng góp cho sự phát triển của xã hội trên chặng đường sắp tới. Trước thềm năm mới, Nutifood xin tôn vinh và tri ân hàng triệu bà mẹ trên khắp mọi miền đất nước đã tin yêu và chọn lựa nhãn hiệu Nutifood Pro Plus trong hơn 10 năm qua cho những đứa con thân yêu của mình, góp phần cùng với chúng tôi khẳng định vị trí nhãn hiệu sữa trẻ em số 1 Việt Nam. Nhân dịp Xuân Quý Mão, chúng tôi xin chúc hơn 25 triệu trẻ em Việt Nam luôn vui tươi và khỏe mạnh. Xin chúc toàn thể các mẹ trên khắp mọi miền đất nước luôn bình an, hạnh phúc và được nhìn thấy con của chúng ta cao lớn và thông minh mỗi ngày. Nutifood cam kết đồng hành cùng với các mẹ mang những cái giải pháp dinh dưỡng chuẩn cao châu Âu được đo ni đóng giày phù hợp với thể trạng và nhu cầu dinh dưỡng đặc thù của trẻ em Việt Nam để tối ưu được cái tiềm năng phát triển cả về thể chất và trí tuệ. Một lần nữa, Nutifood xin cảm ơn quý vị khán giả, toàn thể cán bộ công nhân viên và gia đình cùng quý đối tác một năm mới vạn sự như ý, an khang thịnh vượng.